Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món cốm xào, một món quà vặt của người Hà Nội xưa, rất là thơm ngon. Thì cách làm cốm xào này đơn giản lắm, nhưng mà quan trọng cái lúc xào cốm đó, mình cần lưu ý một vài điểm để cho cái cốm của mình nó dẻo, nó không có bị quá dai mà vẫn giữ được hương vị thật là thơm ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món cốm xào này với Diễm nha. Để tạo thêm mùi thơm cho cốm thì Diễm có 6 cái lá dứa mình rửa cho thật là sạch. Tại vì mình sử dụng cốm khô đó nên mình nên có lá dứa thì nó sẽ thơm hơn. Cắt nhỏ, sau đó Diễm cho vào 160ml nước thiệt là lạnh ha, và mình xay cho nhuyễn. Sau khi xay xong á, thì mình vắt cho ráo, mình sẽ được cái phần nước cốt lá dứa rất là thơm. Về cốm á, thì Diễm sử dụng cốm khô ha, cốm khô màu trắng. Một gói như vậy nó có trọng lượng là 300g, mình sẽ dùng hết luôn. Diễm mua ở tiệm Việt bên đây thôi. Còn nếu mà mình sử dụng cốm tươi á, là nó đã mềm hơn á, thì cái cách mà pha nước thì nó sẽ khác nha. Cho cốm khô ra một cái dĩa sâu lòng và mình không cần phải rửa ha, tại vì Diễm thấy nó đã đóng bao bì rất là sạch sẽ. Thật ra rửa nếu mà bụi bặm dơ thì cũng không có sạch được đâu, tại vì cốm khi mà gặp nước nó sẽ rất là kết dính, nó dẻo. Diễm nông vào 150ml nước cốt lá dứa và mình sẽ dùng đũa đó, mình trộn cho thật là đều nha. Mình nên trộn cho tới khi mà mình thấy cái hạt cốm á, nó thấm đều hết cái nước cốt lá dứa, nó chuyển sang cái màu xanh nhạt. Mình nên trộn ở bên dưới á, của cái dĩa nữa nha, tại vì thường á, nước nó đọng bên dưới. Khi mà mình thấy nước đã hút hết vào trong hạt cốm như vậy thì mình mới ngưng ha. Và bây giờ á, mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy lại kín, mình để cho cốm nó nghỉ 30 phút để cho nó mềm hơn á, thì mình mới mang đi xào. Bắt một cái chảo lên bếp á, Diễm cho 70g đường phèn, mình dùng đường phèn thì cái cốm nó ngọt thanh hơn. 150ml nước và bật bếp lên á, mình để cái lửa trung bình. Mình làm cho đường tan ha, đừng nên để cái lửa nó sôi quá thì nước nó bốc hơi đó, mình khó xào hơn. Sau khi đường tan hết rồi á, thì mình sẽ chỉnh lên lửa lớn nha. Và mình đợi nước nó sôi sùng sục, mình sẽ lấy phần cốm mình đã ngâm đó, mình cho vào liền và mình đảo, mình xào thiệt là đều tay cho cái nước đường này nó thấm vào trong hạt cốm. Thời gian rất là nhanh, khoảng chưa đầy 1 phút à. Khi mình thấy nước nó rút vào hết trong hạt cốm và ở dưới cái đế chảo nó hơi dính nha, nhớ là đảo thiệt là đều tay. Khi mà nó tróc ra như vậy thì mình sẽ lấy nước cốt dừa, mình nên chuẩn bị sẵn nha, 165ml và mình cho vào, rồi mình cũng đảo thiệt là đều tay. Mình xào cốm ở lửa lớn như vậy giúp cho hạt cốm nó dẻo nè ha, giữ được cái hương vị mà nó không có bị quá dai. Cái món này xào đạt là nó có cái độ dẻo và giòn nhẹ nó mới ngon. Đó, khi mà mình thấy cốm bắt đầu nó tạo thành khối như vậy, Diễm vẫn để cái lửa lớn nha. Mình xào sẽ thấy hơi nặng tay và cốm nó tạo thành khối á, thì mình nhắc khỏi bếp liền. Nhắc khỏi bếp á, mình cũng tiếp tục mình đảo tí xíu ha, tránh cho cái phần cốm ở bên dưới nó bị cháy, tại vì cái chảo nó còn nóng đó. Mình đảo cốm khoảng 1 phút và mình để cho cốm nguội ha, tại vì cốm bây giờ nó còn dẻo lắm, mình ăn nó chưa có cái độ giòn. Diễm lấy cái màng bọc thực phẩm á, Diễm đậy lên trên, tránh cho cái mặt cốm nó bị khô. Khi mà nguội rồi mình sẽ quay trở lại. Đây là cốm mà Diễm đã để nguội được 2 tiếng nè. Lấy một ít dầu ăn á, mình thoa lên tay và mình cũng thoa lên cái dao á, để mình cắt. Nếu mà mình muốn cắt cốm thành từng cái viên cốm nhỏ, hoặc là mình cũng có thể vo cốm lại thành những cái miếng cốm tròn to, tùy mình thích nha. Thì nguyên một cái miếng cốm to đó, lúc ăn á, thì mình phải xắn nó ra. Khi ăn á, mình có thể cho tí xíu dừa sợi, rồi để cho tạo thêm cái mùi thơm hơn á, mình có thể cho thêm mè rang lên trên. Cái cách ăn này thì rất là đơn giản, còn nếu mà mình thích có cái vị béo hơn nữa thì mình sẽ ăn chung với lại nước cốt dừa. Ăn chung nước cốt dừa thì mình nên cắt cốm ra nhỏ như vậy, và khi cắt mình nên để rời nó ra ha, tại vì nếu mình để gần nhau thì nó sẽ rất là dễ bị dính. Mình nên thoa dầu thường xuyên thì ít bị dính hơn. Nước cốt dừa thì làm cũng đơn giản lắm, Diễm chia sẻ nhiều lần rồi ha. Diễm dùng 400ml nước cốt dừa nè, 1 muỗng canh đường, 1/2 muỗng cà phê muối và 2 muỗng cà phê tinh bột bắp.
Mình khuấy thiệt là đều cho bột bắp nó tan đó. Sau đó mình bắt lên bếp, mình để cái lửa lớn, mình cũng khuấy đều tay. Khi mà mình thấy nước cốt dừa bắt đầu nó sôi á, thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ. Khuấy thêm khoảng 10 tới 20 giây nữa thì mình sẽ được nước cốt dừa rất là ngon. Cốm xào đạt là khi ăn mình cảm nhận được cái vị thơm á, ngọt thanh, dẻo mềm nè, có độ giòn nhẹ và không quá dai. Diễm thấy mình chỉ nên ăn trong ngày ha, để sang ngày thì nó không giữ được cái mùi thơm như là cốm mới xào. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món cốm xào thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.